Sách Cha là tương lai của gia đình. Biên soạn Bình An. Chịu trách nhiệm xuất bản: Giám đốc, Tổng biên tập Bùi Thị Lâm Ngọc. Biên tập Đào Thị Thu Thanh. Trình bày và bìa Sĩ Thạch. Sửa bản in Thu Thanh. Hỗ trợ Nguyễn Văn Bảy, Lê Lan, Nguyễn Yến, Kiều Trinh. Thực hiện liên doanh Công ty in Thiên Ngôn. Nhà xuất bản Đồng Nai. Mục lục. Câu chuyện thứ nhất: gia đình và những người được gọi là cha. Câu chuyện thứ hai: bản lĩnh đàn ông của người cha. Câu chuyện thứ ba: năng lực ảnh hưởng của người cha. Câu chuyện thứ tư: sứ mạng của người cha. Câu chuyện thứ năm: tâm linh của người cha. Tiểu luận: nguyên tắc trong hôn nhân và các tài liệu tham khảo. Câu chuyện thứ nhất: gia đình và những người được gọi là cha. 1. Gia đình vững mạnh là tương lai của đất nước. Để biết được một quốc gia hay một xã hội vững mạnh như thế nào và có triển vọng tương lai hay không, ta chỉ cần nhìn vào một gia đình của đất nước đó. Sự vững mạnh của gia đình chính là thước đo cho tương lai của đất nước. Tất cả các mâu thuẫn hay vấn nạn xã hội như bạo lực, hành vi phi đạo đức, nạn nghiện rượu, nghiện ma túy, nghiện cờ bạc, nghiện trò chơi điện tử, vân vân, đều vốn được phôi thai ngay từ trong chính các gia đình. Những lọc lừa, cám dỗ tồn tại ở mọi nơi, làm lung lay gốc rễ của xã hội, uy hiếp đến cuộc sống cá nhân, an toàn, trật tự xã hội. Đằng sau những vấn đề xã hội nghiêm trọng đang xuất hiện gần đây như tội phạm, bạo lực, giết người, tự sát, vân vân, là những gia đình có nhiều vấn đề, là những gia đình bị rối loạn chức năng gia đình. Và trong những gia đình tràn đầy bạo lực, bị rối loạn chức năng gia đình đó, đương nhiên cũng có những cha mẹ rối loạn chức năng. Khủng hoảng của một thế hệ đều bắt đầu từ khủng hoảng của một gia đình. Khủng hoảng gia đình bắt đầu ngay từ cuộc hôn nhân không có sự chuẩn bị. Trong cuộc sống, để có được việc làm và đạt được sự nghiệp trong công việc, rất nhiều người khắt khe với bản thân. Họ chuẩn bị mọi thứ thông qua một quá trình khổ luyện chuyên môn khắc nghiệt, tham gia tọa đàm, vân vân. Thế nhưng, đáng ngạc nhiên, đối với việc kết hôn và giữ gìn gia đình, họ lại không được nhận sự giáo dục có hệ thống. Việc kết hôn, lập gia đình, rồi sinh con đẻ cái mà không có sự chuẩn bị được xã hội chấp nhận một cách dễ dàng. Là chủ gia đình, nhưng một số người rất lơ là trong việc nuôi dưỡng, phát triển vị thế, vai trò, tầm ảnh hưởng, sứ mệnh trong gia đình, cũng như các đức tính và nuôi dưỡng phần tâm linh của mình. Thế nhưng họ lại tin rằng bản thân mình đang làm tốt nhất. Nếu nhìn vào những mặt như vậy mới thấy, hơn bất cứ điều gì, việc quan trọng nhất là học về ý nghĩa của hôn nhân và chuẩn bị để tạo nên một gia đình tốt đẹp. Hôn nhân là điều cao quý mà Đức Chúa Trời ban cho loài người. Nhờ có Đức Chúa Trời mà hôn nhân được hình thành, và đó là món quà ân điển cao quý. Hôn nhân là việc hai người nam, nữ gặp nhau, yêu nhau, lập nên một gia đình và sống với nhau trong ân điển của Chúa. Hôn nhân là chế độ tạo nên gia đình, giá trị cốt lõi của một xã hội. Thế nhưng thật đáng thương khi những giá trị cao quý của gia đình trong xã hội bị tổn hại. Tỷ lệ ly hôn trên toàn thế giới cao hơn bao giờ hết. Đặc biệt, những nước càng phát triển kinh tế, người dân có thu nhập càng cao thì tỷ lệ ly hôn càng lớn. Đương nhiên, chúng ta nhìn thấy tỷ lệ ly hôn cao ở những nước phát triển từ rất lâu trước. Nhưng gần đây, cùng với sự phát triển nhanh chóng của thời đại công nghiệp hóa, thông tin toàn cầu, người ta bắt đầu nhận thấy tỷ lệ ly hôn tăng lên nhanh chóng ở các nước đang phát triển. Hàn Quốc là một nước láng giềng và cũng là quốc gia gần gũi với nền văn hóa và tình cảm con người nhất với Việt Nam.
Trong suốt thời gian dài, Hàn Quốc cũng có truyền thống bảo tồn và lưu trữ gia đình mang giá trị nho quan giáo giống như Việt Nam. Nhưng gần đây, tỷ lệ ly hôn ngày càng tăng. Theo thông tin của Bộ Sức khỏe Phúc lợi Hàn Quốc cho biết, tỷ lệ ly hôn ở Hàn Quốc đạt đến 50%, đứng thứ hai, thứ ba trong các quốc gia OECD. Hiện tượng này xảy ra do con người của thời đại này đã quên đi những giá trị cao quý của hôn nhân. Thế nhưng, theo thống kê gần đây, tỷ lệ ly hôn ở Việt Nam còn tăng nhanh và cao hơn cả Hàn Quốc. Dựa trên nguồn tài trợ của UNICEF, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch Việt Nam đã tiến hành điều tra, thống kê và chỉ ra rằng kể từ năm 2000, tỷ lệ ly hôn tăng đột biến. Năm 2000, số vụ ly hôn được khai báo chính thức là 51.361 vụ. Đến năm 2013, con số này đã tăng lên đến 145.791 vụ, tăng gần gấp 3 lần chỉ sau 3 năm. Trong số 147.791 vụ ly hôn năm 2013, có đến 102.000 cặp vợ chồng ly hôn sau hơn 7 năm chung sống cùng nhau, 87.500 cặp vợ chồng trẻ dưới 30 tuổi. Nếu tính cả những cặp vợ chồng không đăng ký kết hôn về sống với nhau, sinh con đẻ cái rồi ly hôn, thì tỷ lệ ly hôn còn tăng cao đến mức đáng sợ hơn nữa. Nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tỷ lệ ly hôn ở Việt Nam tăng cao là do vấn đề kinh tế của gia đình, tư tưởng trọng nam khinh nữ, vợ chồng ngoại tình do những suy đồi về đạo đức cũng như giới tính. Những vấn đề mang tính kinh tế hay chính là những khó khăn của cuộc sống dẫn đến những mâu thuẫn vợ chồng, dẫn đến sự ngoại tình của đối phương. Dần dần những giá trị bị xáo trộn, suy nghĩ gia đình là quý giá bị mất đi. Chúng ta có thể nhìn thấy những vấn đề như vậy ở bất cứ đâu trong xã hội hiện đại này. Chính tư tưởng trọng nam khinh nữ đã ăn sâu vào tiềm thức của người dân một số quốc gia châu Á và gây nên các vấn đề khác như vấn đề nhân quyền, kinh tế gia đình và các vấn đề về xã hội. Theo báo cáo của ASDS, Viện Nghiên cứu Phát triển Xã hội, Việt Nam đã rơi vào tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh. Tỷ số giới tính khi sinh năm 2013 là 113 nam trên 100 nữ. Nếu tình trạng này tiếp diễn thì đến năm 2050 sẽ có khoảng 13% nam giới, khoảng 400.000 người sẽ không thể kết hôn. Kéo theo đó là vấn đề lớn của xã hội có thể xảy ra như bạo lực tình dục, mại dâm, buôn bán người bất hợp pháp. So với phụ nữ các quốc gia láng giềng, phụ nữ Việt Nam tham gia mạnh mẽ và sôi nổi vào các hoạt động xã hội. Cho dù thế, tư tưởng trọng nam khinh nữ đã ăn sâu vào tiềm thức của đại bộ phận người dân lại không dễ dàng xóa bỏ. Con trai với vai trò là người thừa kế gia tộc sẽ có vai trò làm chủ mọi công việc trong gia đình và coi sóc bàn thờ tổ tiên. Chính vì thế, cha mẹ nào không sinh được con trai sẽ có cảm giác mất mát rất lớn. Vì điều này, đã có nhiều trường hợp bị ép buộc ly hôn do người vợ không sinh được con trai, những đối xử tệ bạc từ chồng và gia đình nhà chồng, việc ép buộc ly hôn, ngoại tình công khai để có con trai, vân vân đã trở thành trở ngại lớn trong việc xây dựng hạnh phúc gia đình. Đương nhiên, theo quy định luật pháp của Việt Nam thì nam nữ bình đẳng trong thừa kế. Tuy nhiên, do việc tiến hành coi sóc bàn thờ tổ tiên và các sự kiện trọng đại trong gia đình đều là đàn ông, cho dù có phải hy sinh bất kỳ điều gì. Và những bà vợ không sinh được con trai đương nhiên sẽ bị gây khó dễ để từ chồng và gia đình nhà chồng, hoặc chồng đi ngoại tình để sinh con nối dõi và cuối cùng ly hôn. Hiện trạng này xảy ra do con người trong thời đại này đã quên đi giá trị cao quý của việc gây dựng gia đình. Khủng hoảng của một xã hội bắt đầu từ khủng hoảng của một gia đình. Khủng hoảng của một xã hội và một quốc gia bắt đầu từ một gia đình không vững mạnh, nghĩa là các giá trị quan, thế giới quan, nhân sinh quan phải được nuôi dưỡng trong một gia đình vững mạnh thì quốc gia, xã hội mới vững mạnh được. Những con người biết tôn trọng và mưu cầu các giá trị chung của xã hội được sinh ra từ chính các gia đình. Cuối cùng, một gia đình vững mạnh
sẽ làm đất nước vững mạnh, quyết định tương lai của một quốc gia. Đặc biệt trong các gia đình có tư tưởng trọng nam khinh nữ, trong xã hội có nhiều gia đình nam giới làm chủ như Việt Nam, vai trò của người cha trong gia đình càng quan trọng hơn cả. Nghĩa là người cha có vai trò quan trọng nhất trong việc tạo dựng hạnh phúc gia đình. Cuốn sách này chỉ ra vai trò của một người cha trong việc gây dựng một gia đình, cũng như nghĩa vụ của người cha trong Kinh Thánh là gì. Người cha phải sống thì gia đình mới sống, mới tạo dựng được một xã hội, một quốc gia vững mạnh. Khi người cha phát huy được vai trò cũng như quyền uy trong gia đình thì gia đình mới hạnh phúc, mới sản sinh ra được những đứa con biết ước mơ tương lai, tạo nên một gia đình vững mạnh và một xã hội tươi sáng. 2. Khủng hoảng của người cha. Tính nghiêm trọng của các vấn đề gia đình đại đa số đều có nguyên nhân sự quan hệ và vai trò của vợ chồng, vốn là hai rường cột của gia đình. Vấn đề nghiêm trọng hơn cả là việc vai trò của người cha trong gia đình bị mất đi. Ngược lại, vai trò của người mẹ lại nhiều hơn. Trong đa số các gia đình, việc giáo dục con cái được giao toàn quyền cho mẹ. Có rất nhiều trường hợp, người cha chỉ là người xem hoặc bàng quang. Người cha đứng bên ngoài trong các vấn đề con cái hay những vấn đề nhỏ của gia đình. Nhiều người không nói chuyện được với con cái của họ, và do thiếu đi sự thấu hiểu, họ đã có cảm giác cô độc. Khi cha đi làm về, những đứa trẻ thường làm ầm ĩ và cười đùa với mẹ rồi đi vào phòng của chúng. Từ đó, người cha có cảm giác cô đơn trong chính gia đình của mình. Câu trả lời của người cha cho câu hỏi "Tại sao anh không tích cực tham gia vào việc giáo dục con cái?" phản ứng đúng thái độ của họ đối với việc giáo dục con cái. Những câu trả lời thường là "Vì không có thời gian", "Vì bận", "Sao mà đàn ông làm mấy việc đó được", "Mẹ làm là được rồi mà". Giống như vậy, sự thiếu vắng của cha trong gia đình đồng nghĩa với việc vai trò, trách nhiệm của người cha bị mất dần, đã gây nên khủng hoảng của gia đình trong thời đại hiện nay. Vấn đề của thời đại này chính là vấn đề của gia đình, và vấn đề của gia đình chính là vấn đề của người cha. Vì thế, chúng ta phải có cuộc vận động toàn dân để thay đổi xã hội thông qua khôi phục gia đình. Khôi phục gia đình thông qua việc khôi phục vị thế của người cha trong gia đình. Có nhiều vấn đề trong xã hội ngày nay cho thấy khủng hoảng gia đình liên quan đến người cha. Có thể do trong gia đình không có người cha, hay người cha đã đánh mất đi bản lĩnh đàn ông trong gia đình và xã hội. Điểm nguy hiểm nhất đối với một người cha trong xã hội hiện nay là họ đã quên đi thái độ của một người cha mạnh mẽ. Người ta chỉ dập khuôn mà hành động như người cha trong quá khứ. Sự tự tin là yếu tố cần thiết mà người cha phải có để có thể cho con cái sự an toàn, hướng dẫn con cái đi theo con đường đúng đắn, giúp chúng có cái nhìn đúng về thế giới, cũng như giúp đứa con trai có bản lĩnh của đàn ông. Nhà tâm lý học Henry Verne đã sớm cảnh báo về điều này. Trách nhiệm và nghĩa vụ của người chồng đối với vợ, của người cha đối với con và của người đàn ông trong một gia đình là khác nhau. Để thực hiện được trách nhiệm và nghĩa vụ, trước hết bản thân người cha phải mang trong mình sự tự tin, vì sự tự tin đó sẽ tạo thành nền tảng bản lĩnh đàn ông. Thế nhưng thật bất hạnh thay, trong thời đại hiện nay, đàn ông mất đi bản lĩnh và mất đi luôn cả sự tự tin của mình. Từ đó dẫn đến khủng hoảng của một gia đình và khủng hoảng của cả những đứa con trong gia đình ấy. Nếu người cha mất đi thái độ của người cha thì kết quả sẽ là sự hỗn loạn của toàn thể gia đình và xã hội. Khủng hoảng của người cha là khủng hoảng gia đình, khủng hoảng của gia đình là khủng hoảng của toàn xã hội. Tôi mong rằng tất cả những người cha trên đất này sẽ trở lại thành những người cha mạnh mẽ, phục hồi ý thức sứ mệnh, tinh thần trách nhiệm để đạt được uy quyền và phát triển gia đình của mình, để khôi phục lại ý nghĩa nguyên vẹn của hai chữ người cha và tái tạo một người cha tuyệt vời trong gia đình. Tôi sẽ giới thiệu các bạn vai trò của người cha, bản lĩnh đàn ông của người cha, sứ mệnh của người cha, tính chất thần bí của người cha, cha và gia đình.
Nội dung của các phần bản lĩnh của người cha, sứ mệnh, tính chất thần bí, vai trò, vân vân là những phần tôi đã được học qua kinh nghiệm của Kim Seong-mok trong tác phẩm ngắn Chúa là cha của con tại Hàn Quốc. Tôi đã chỉnh sửa và viết lại cho phù hợp với hoàn cảnh của Việt Nam, và tôi muốn dành tặng cuốn sách này cho tất cả những người cha trên đất này.